Có những khoảnh khắc trong anime khiến ta cười nghiêng ngả, nhưng cũng có những phút giây khiến ta chẳng thể kìm nổi nước mắt. Video hôm nay là một hành trình như vậy, một hành trình đi qua những cảnh anime khiến tim ta thắt lại, lòng ta trùng xuống và đôi khi chỉ biết lặng im sau khi xem. Danh sách này hoàn toàn là ý kiến chủ quan của tôi, nên nếu có cảnh nào bạn thấy thiếu, đừng ngần ngại bình luận xuống phía dưới để chúng ta cùng chia sẻ cảm xúc với nhau. Vì mỗi người có một điểm chạm cảm xúc khác nhau, nên tôi không cố xếp hạng đâu là cảnh buồn nhất. Thay vào đó, tôi chỉ cố gắng xếp từ nhẹ nhàng đến nặng dần để cảm xúc của các bạn được dẫn dắt trọn vẹn nhất. Và giờ thì hãy cùng tôi đi qua những khoảnh khắc anime chữa lành khiến hàng triệu con tim nghẹn lại nào. Từ trước tới giờ, Gintama luôn nổi tiếng vì độ tấu hề, độc lạ và chơi dở đến mức không anime nào dám bắt chước. Một bộ mà có thể biến đánh nhau sinh tử thành main tấu hài, biến chính sử thành parody và biến nhân vật phụ thành meme bất hủ. Mang đến tiếng cười là thế, nhưng một khi đã buồn thì khán giả chỉ có khóc đến cạn nước mắt mới chịu dừng lại. Và đúng như tinh thần đâm bất ngờ ấy, Gintama đã để lại những khoảnh khắc mà khi xem đến ta chợt im lặng. Khi một nhân vật thường xuyên bị dìm hàng trở thành người khiến người ta khóc nghẹn, đó chính là sức mạnh của Gintama. Shogun Shigeshige, người từng bị đè đầu cưỡi cổ trong hàng loạt trò đùa của dàn nhân vật chính, người từng bị khán giả cười và sự ngây ngô, lại ra đi trong một khoảnh khắc quá đỗi cay đắng. Cái chết của Shogun không phải sự bất ngờ đến từ plot twist, mà là từ cú đâm thẳng vào tim từ cảm giác bất lực. Dù biết ông đang bị theo dõi, dù biết chuyến rời Edo ấy là cái bẫy, dù Gintoki, Hijikata, Sogo cùng tất cả những người thân cận đã dốc toàn lực để bảo vệ ông, nhưng tất cả vẫn không đủ. Shogun, người luôn hiền hậu, ít nói, tưởng chừng chỉ là một quân cờ chính trị, đã chọn cách uống chén trà cuối cùng với nụ cười thanh thản, chấp nhận cái chết để tránh thêm đổ máu, để bảo vệ bạn bè và đất nước. Và khoảnh khắc ông gục xuống là lần đầu tiên Gintoki và mọi người không thể cứu bạn mình. Họ, những kẻ luôn mạnh mẽ, luôn giải quyết mọi chuyện bằng nắm đấm hoặc nụ cười, chỉ có thể đứng đó, nắm chặt tay, nước mắt rơi xuống trong im lặng. Câu chuyện về Mitsuba có lẽ là một trong những ắc buồn nhất của Gintama. Nó chính là cánh cửa mở ra quá khứ đầy tổn thương của hai con người mà ta cứ tưởng là bất cần, lạnh lùng, vô tâm. Đằng sau một tên máu S chơi giờ nhất thiên hạ, Okita Sogo, và một kẻ nghiện mayonnaise cấp độ thần thánh, Hijikata Toshiro, là những con người nặng tình nặng nghĩa. Mitsuba, chị gái của Sogo, là người thân yêu nhất còn lại của cậu, cũng là người duy nhất từng khiến Hijikata mềm lòng. Cô mạnh mẽ, dịu dàng, thẳng thắn và đặc biệt là không ngại phũ với người mình thích. Cô yêu Hijikata và anh cũng vậy, nhưng Hijikata biết cuộc đời bên anh là máu, thù hận, chiến đấu mỗi ngày, nên anh chọn rút lui, không nói lời từ chối, không hứa hẹn gì cả, chỉ âm thầm bảo vệ cô từ xa cho đến lúc quá muộn. Ngày Mitsuba nằm trên giường bệnh, yếu dần đi sau bao ngày chống chọi, cô mỉm cười, cảm ơn họ vì đã yêu thương mình và nhắm mắt lại mãi mãi. Thì cũng là lúc hai người đàn ông đó lần đầu rơi nước mắt. Những giọt nước mắt nặng trĩu nỗi niềm chưa nói ra hết về tình yêu sẽ không bao giờ được bày tỏ. Và rồi giữa dòng hồi ức buốt giá ấy, chúng ta thấy Gintoki Sakata, gã đàn ông mà ai cũng nghĩ là bất cần, vô lo, suốt ngày ôm chăm và kẹo ngọt, chẳng bao giờ bận tâm điều gì quá lâu. Nhưng thật ra, có một khoảnh khắc đã chôn vùi một phần linh hồn của anh mãi mãi. Gintoki năm ấy, khi còn là một thiếu niên trong chiến tranh Joey, đã bị bắt. Và để cứu lấy những người bạn cùng chiến đấu, anh bị ép phải làm điều khủng khiếp nhất mà một con người có thể tưởng tượng: xử trảm chính người thầy yêu quý của mình, Yoshida Shoyo. Giữa ánh nhìn kinh hoàng của Takasugi, giữa tiếng gào thất thanh của Katsura, giữa nụ cười thanh thản của người thầy đang bị trói trên khung xử chém, Gintoki buộc phải cầm kiếm và vung tay. Không phải vì anh muốn, mà vì anh không thể chịu thêm một mất mát nào nữa. Chính cú vùng kiếm ấy đã chia rẽ nhóm Joey từng gắn bó như anh em ruột thịt. Takasugi gục ngã trong hận thù, Katsura ôm lấy lý tưởng xa rời thực tế, Gintoki thì lặng lẽ biến mất khỏi chiến trường, mang theo trái tim rách nát và một lời xin lỗi không bao giờ dám nói. Tôi không phải anh hùng, tôi chỉ là một thằng hèn, không muốn mất thêm ai nữa. Gintoki không phải là gã vô tâm, anh chỉ là một người còn sống sót, gồng mình cười để những người ở lại không phải buồn, giả vờ bình thường để gánh dùm phần đau của cả quá khứ. Gintoki Sakata, một con người đã mất tất cả nhưng vẫn cố sống tử tế vì những người anh còn có thể giữ lại. Có lẽ từ khi con người biết yêu thì những chuyện tình dang dở vẫn luôn là thứ khiến tim ta dày dứt mãi không yên. Có những người ta nhớ cả đời nhưng mãi mãi không thể bước tới. Và 5 cm trên giây là một bản tình ca như vậy. Đẹp dịu dàng, buồn lặng lẽ,
và đau đến nghẹn ngào chỉ với một khoảnh khắc. Takagi và Akari lướt qua nhau ở đường ray. 5 cm trên giây là tốc độ trung bình của một cánh hoa anh đào rơi xuống đất. Bộ phim đặt tên theo hình ảnh ấy như một ẩn dụ về những mối quan hệ trôi xa nhau một cách rất chậm, và rồi sẽ không bao giờ có thể trở về như cũ nữa. Tình yêu của Takagi và Akari cũng vậy, bắt đầu bằng lời hứa dưới gốc cây anh hoa anh đào và kết thúc bằng việc cả hai lướt qua đời nhau như những người xa lạ. Không có tiếng gào thét hay lời níu kéo, khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh, rất lặng. Takagi dừng bước, quay đầu lại như chờ đợi một điều gì đó, chờ Akari cũng sẽ quay đầu. Một ánh mắt chạm nhau giữa đám đông như bao lần họ từng làm. Nhưng rồi, một đoàn tàu lao qua, âm thanh xé ngang như một vết cắt lạnh lẽo chia đôi hai thế giới. Và khi đoàn tàu qua, cô đã không còn ở đó nữa. Chỉ còn Takagi đứng lại, cười buồn, một nụ cười của sự buông bỏ, của nỗi cô đơn không ai nhìn thấy. Khán giả đau không chỉ vì Takagi mất Akari, mà còn vì họ đã từng là trọn đời của nhau. Nhưng cuối cùng đành phải lặng lẽ chấp nhận rằng yêu thôi không đủ để giữ được nhau. 5 cm trên giây là một câu chuyện buồn về tình yêu không trọn vẹn. Những ai đã từng trải qua chắc chắn sẽ khó lòng kìm được nước mắt. Dù đã kết thúc từ lâu, Naruto vẫn luôn là một trong những anime huyền thoại nhất mọi thời đại. Không chỉ bởi những pha chiến đấu mãn nhãn, mà còn vì câu chuyện với nhiều giá trị sâu sắc, để lại dấu ấn sâu đậm trong tim khán giả. Và trong hành trình trưởng thành của Naruto, từ một đứa bé bị cả làng xa lánh đến người cứu cả thế giới, chúng ta không chỉ lớn lên cùng cậu, mà còn nhiều lần rơi nước mắt cùng cậu qua những phân cảnh không thể nào quên. Giờ thì hãy cùng tôi nhìn lại những khoảnh khắc cảm động nhất đã lấy đi nước mắt của hàng triệu người hâm mộ trên khắp thế giới. Trong suốt tuổi thơ bị cô lập, Naruto luôn mong muốn có một người thầy, một người lớn không coi cậu là kẻ mang cửu vĩ. Và khi Jiraiya xuất hiện, ồn ào, lập dị nhưng luôn đứng về phía cậu, Naruto cuối cùng cũng có được điều đó. Không chỉ là thầy mà là người cha tinh thần. Trận chiến giữa Jiraiya và Pain không kết thúc bằng một cú đánh chí mạng hay một màn lật kèo thần thánh. Nó khép lại trong sự lặng lẽ và cay đắng khi một người thầy đã quá mệt mỏi khi phải đối mặt với chính những học trò cũ mà ông từng dạy dỗ bằng cả trái tim. Sau khi phát hiện ra sự thật khủng khiếp rằng Pain chính là Nagato, đứa trẻ năm xưa từng gọi ông là thầy, Jiraiya gần như đã kiệt sức. Một cánh tay rồi một chân bị lấy đi, toàn thân ông bê bết máu, chìm dần trong lòng nước, như thể thế giới này cũng đang từ chối ông một chỗ đứng cuối cùng. Nhưng dù cơ thể rệu rã, dù sự sống chỉ còn tính bằng hơi thở, Jiraiya vẫn không buông xuôi. Ngay giây phút ấy, ông đã lựa chọn điều duy nhất ông có thể làm, để lại chút hy vọng cuối cùng cho tương lai. Và thế là trong cơn hấp hối, ông dùng chính máu của mình để khắc mật mã lên lưng Fukasaku. Thông điệp cuối cùng gửi về Konoha. Cái kết cho một huyền thoại như vậy thật quá đỗi đau lòng. Khoảnh khắc đẩy cảm xúc lên cao trào hơn nữa, đó là khi Naruto nghe tin thầy mình hy sinh. Trong một căn phòng vắng, khi Tsunade thông báo sự thật, Naruto lặng người. Cậu cố nén cảm xúc, nhưng đôi mắt rưng rưng và nắm tay siết chặt đã nói thay tất cả. Ngay sau đó cậu gào lên tức giận, đổ lỗi cho Tsunade vì đã để ông đi một mình. Naruto buồn đến mức không muốn chia sẻ với bất cứ ai, cậu chỉ muốn được ở một mình, như thể cậu sợ nếu nói ra thì nỗi đau ấy sẽ trở thành sự thật. Và rồi có lẽ đau lòng nhất chính là cảnh cậu ngồi một mình, tay cầm que kem đôi, loại kem mà ngày xưa hai thầy trò thường ăn mỗi khi đi cùng nhau. Cậu nhìn chằm chằm que kem tan chảy với những ký ức về thầy hiện lên, nhận ra rằng người đó sẽ không bao giờ trở về nữa. Tôi phải thừa nhận, những cảnh đau đớn trong phim như vậy có ý nghĩa rất lớn, dù rõ ràng nó sát muối vào tim người xem. Sự ra đi của Jiraiya chính là đòn bẩy mạnh mẽ để giúp Naruto phát triển, mạnh mẽ hơn để tiến tới giấc mơ Hokage vĩ đại của mình. Trong hành trình trở thành Hokage, Naruto đã trải qua vô số trận chiến, nhưng có lẽ trận chiến dữ dội và cô độc nhất lại là lúc chiến đấu với chính con quái vật bên trong mình, Cửu Vĩ Hồ Kurama. Trong cơn giận dữ mất kiểm soát, khi Cửu Vĩ suýt nữa nhấn chìm Naruto trong hận thù và tuyệt vọng, thì luôn có một luồng ánh sáng ấm áp xuất hiện. Lần đầu tiên là Minato Namikaze, cha ruột của cậu, hiện ra và phong ấn Kurama để cứu lấy con trai. Khoảnh khắc đó không chỉ là cuộc hội ngộ của hai cha con đã âm dương cách biệt, mà còn là một điểm rẽ cảm xúc khiến trái tim người xem thắt lại. Một cuộc trò chuyện ngắn đầy xúc động về quá khứ, về việc tại sao họ rời đi, về việc vì sao Minato tin cậu sẽ mạnh mẽ đến vậy. Và khi Naruto ôm lấy cha mình, ta như thấy vui mừng khi cuối cùng cậu cũng gặp được gia đình. Không dừng lại ở đó, sau này khi Naruto tiếp tục luyện tập để kiểm soát sức mạnh của Kurama, cậu lại một lần nữa chạm đến ranh giới gục ngã.
cừu vĩ với thù hận ngút trời, gần như nuốt chửng cậu. Và cũng đúng lúc ấy, mẹ cậu, Kushina đã ở bên cạnh, giúp đỡ cậu đánh bại bóng tối. Với chút chakra còn lại, hai mẹ con lại tâm sự với nhau. Kushina đã kể về ngày Naruto chào đời, về hy sinh của bà, về tình yêu mà bà chưa từng có cơ hội trao đi. Còn Naruto thì lần đầu được hỏi rằng con có khỏe không, con có ăn đủ không, con có bạn bè không. Dẫu cho thời gian hữu hạn, nhưng từng giây phút đều được đong đầy bằng tình mẫu tử vô giá mà Naruto ngày đêm mong nhớ. Cùng với niềm tin mà cha mẹ đặt sâu vào cậu, Naruto đứng dậy và đánh bại Kurama, thành công kiểm soát một phần sức mạnh. Cuộc hội ngộ đó vừa là plot twist đầy bất ngờ, vừa là cảm giác viên mãn khi thấy Naruto cuối cùng cũng cảm nhận được tình yêu mà cậu xứng đáng. Trong đại chiến ninja lần thứ tư, khi thế giới bị cuốn vào hỗn loạn bởi lòng hận thù, Itachi Uchiha, người đã từng bị cả thế giới xem là kẻ phản bội, một lần nữa trở lại thế giới sống nhờ thuật Edo Tensei. Nhưng lần này, anh không trở về để giết chóc, anh quay lại để kết thúc mọi điều dang dở. Itachi cùng Sasuke sát cánh bên nhau chiến đấu với Kabuto, kẻ đang điều khiển thuật hồi sinh. Đó là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng hai anh em chiến đấu cùng một chiến tuyến. Sự phối hợp giữa họ không chỉ cứu lấy liên minh ninja mà còn là việc hàn gắn một mối quan hệ bị gãy nát từ quá khứ. Khi Kabuto thất bại và thuật Edo Tensei bắt đầu giải trừ, cũng là lúc Itachi biết thời gian của mình sắp hết. Itachi lần đầu tiên chọn nói ra tất cả. Anh kể cho Sasuke nghe về gánh nặng mà mình đã mang suốt bao nhiêu năm, về cuộc đảo chính, về lựa chọn hy sinh gia tộc để bảo vệ làng, về lý do tại sao anh lại để Sasuke với lòng thù hận, và về việc anh sẽ không bao giờ ghét cậu, dù cậu có chọn con đường nào đi nữa. Sasuke lặng người, đôi mắt đỏ rực Sharingan giờ đây không còn ánh nhìn căm giận, mà chỉ còn là hình ảnh đứa em trai bé bỏng ngày nào. Khoảnh khắc Itachi tiến đến gần, nhẹ nhàng cụm trán với Sasuke, một hành động thân thương mà anh từng làm trước khi rời đi mãi mãi, là chi tiết chạm đến mọi trái tim người xem. Và rồi cơ thể Itachi tan biến trong ánh sáng. Đó là cái kết đẹp cho câu chuyện về một người anh trai đã dùng cả cuộc đời để bảo vệ em trai mình. Sau trận chiến khốc liệt với Kaguya, thế giới nhẫn giả cuối cùng cũng được trả về với hòa bình. Naruto và các đồng đội được đưa trở lại thực tại, mang theo chiến thắng và cả những mất mát không thể đong đếm. Nhưng hòa bình ấy cũng đánh dấu khoảnh khắc chia ly. Thuật uế thổ chuyển sinh giờ dần mất tác dụng, nhưng linh hồn được triệu hồi bắt đầu tan biến. Trong vô vàn ánh sáng đang mở dần ấy, Naruto nhìn thấy cha mình đang đứng đó, mỉm cười dịu dàng, và cậu nhận ra đây là lần cuối cùng họ gặp nhau. Không còn điều gì phải giấu trong lòng nữa, không còn nỗi buồn nào cần kìm nén. Naruto nhìn cha với đôi mắt rưng rưng, và lần đầu tiên trong đời, cậu được nói hết mọi điều mà một đứa con trai luôn ấp ủ trong tim. Rằng cậu đã sống ổn, rằng cậu đã kết bạn, đã ăn đủ, rằng cậu không cô đơn nữa, rằng cậu rất hạnh phúc khi là con trai của cha và mẹ, và rằng nếu cha gặp mẹ, hãy nói với bà rằng con ổn. Cả hai cùng khóc, giọt nước mắt của tiếc nuối và cả hạnh phúc cho một cuộc hội ngộ muộn màng nhưng trọn vẹn. Chắc hẳn Look Back không còn xa lạ với nhiều bạn, nhất là khi bản điện ảnh ra mắt vào năm ngoái đã nhanh chóng tạo nên cơn sốt cảm xúc nhờ nội dung sâu sắc và hình ảnh được chăm chút đến từng khung hình. Dưới bàn tay của Fujimoto Tatsuki, cha đẻ của Chainsaw Man và Fire Punch, một lần nữa chúng ta được chứng kiến một tác phẩm không cần màu me, vẫn đủ sức đâm xuyên trái tim người xem. Và với riêng tôi, Look Back không chỉ là một câu chuyện, mà là một nỗi ám ảnh dịu dàng đủ để khiến mặt rừng rừng từ những giây phút đầu tiên, và vỡ òa ở phân cảnh cao trào nhất, khi Fujino trở lại bản vẽ sau cái chết đột ngột của Kiyomoto. Không có tiếng khóc, cũng không có lời trút giận, chỉ là một căn phòng tĩnh lặng đến nghẹt thở, một chiếc bàn trống và một khoảng không quá lớn mà Kiyomoto để lại. Fujino ngồi xuống trước tờ giấy trắng, tay cầm bút run nhẹ, ánh mắt trống rỗng, và rồi những dòng ký ức ùa về. Tiếng bút chì gọt vào giấy, tiếng cười khẽ khẽ khi hai người cùng phác thảo. Những đoạn hội thoại trẻ con đã vụn tan theo thời gian. Mọi thứ đều ở đó, nhưng Kiyomoto thì không còn nữa. Cảnh phim không còn là một lời thoại nào nữa. Hoạt họa mang nét vẽ của Fujimoto đầy tinh tế. Từng chuyển động tay của Fujino như nặng trĩu, ánh sáng dịu, bảng màu trầm và tĩnh như đang hồi tưởng lại những kỷ niệm, kết hợp với những bản piano rơi nhẹ mà vẫn đau buốt tận tâm gan. Tất cả những điều đó đã khiến chúng ta đồng cảm sâu sắc với nỗi đau của Fujino hơn cả. Look Back đúng là đã kết thúc không bằng một bi kịch, nhưng nó chưa bao giờ chỉ dừng ở nỗi đau đó. Bởi sau tất cả, Fujino vẫn tiếp tục vẽ, vẫn ngồi trước bàn làm việc, tay cầm bút chì và bắt đầu lại. Không chỉ cho bản thân mình, mà còn cho cả Kiyomoto. Đó chính là hy vọng mà tác giả muốn gửi gắm,
rằng hãy cố gắng theo đuổi đam mê của mình tới cùng. One Piece, cái tên nghe qua có thể khiến người ta nghĩ ngay đến những trận chiến hoành tráng, những lần phiêu lưu tưng bừng khắp đại dương. Nhưng nếu bạn đã đồng hành đủ lâu, đủ sâu với băng mũ rơm, bạn sẽ hiểu rằng giữa những tiếng cười rôm rả ấy là không ít lần trái tim người xem bị bóp nghẹt bởi những nỗi buồn rất thật. Và giờ, hãy cùng tôi lần lại những phân cảnh cảm động nhất đã khắc sâu vào ký ức của bao thế hệ fan One Piece. Chopper không phải là một nhân vật có quá khứ đẫm máu hay những kẻ thù khủng khiếp, nhưng cậu lại mang nỗi cô đơn kéo dài suốt một đời, bị loài người xem là quái vật, bị chính đồng loại ruồng bỏ, và chỉ duy nhất hai con người từng giang tay ra với cậu, bác sĩ Hiriluk và Dr. Kureha. Ngày Luffy ngỏ lời mời Chopper làm thuyền viên, không phải vì sức mạnh mà vì cậu là người tốt và có thể làm bạn. Đó là lời mời đầu tiên trong đời khiến Chopper thấy mình không còn là con quái vật nữa. Và rồi khoảnh khắc tạm biệt đến, Chopper với thân hình nhỏ bé, ôm ba lô gấp đôi người, chạy như bay xuống núi tuyết. Luffy và đồng đội đợi ở dưới. Cậu cười to, nói cảm ơn và lao vào chuyến hành trình mới. Nhưng ở phía xa, trên đỉnh núi tuyết trắng, Dr. Kureha, người phụ nữ cộc cằn luôn giả vờ ghét bỏ Chopper, lặng lẽ tung hàng trăm ống thuốc phát nổ lên bầu trời. Một màn pháo hoa rực rỡ bay lên trong tuyết trắng. Cậu bé tuần lộc sững sờ nhìn lên, bởi đó chính là biểu tượng cuối cùng của người thầy Hiriluk. One Piece rõ ràng không chỉ là chuyện về kho báu, mà là hành trình tìm lại chính mình của những kẻ từng bị thế giới chối bỏ. Nếu cảnh Chopper đảo drum là khoảnh khắc khiến ta nghẹn ngào, thì cảnh giải cứu Robin tại Enies Lobby là thời khắc mà trái tim băng giá của một con người lần đầu tan chảy vì có ai đó thực sự muốn giữ lại. Và đó là lý do khiến đây trở thành một trong những cảnh xúc động bậc nhất. Từ nhỏ, Robin đã sống trong chuồng trại. Cô bị gắn mác là đứa con của quỷ vì mang trong mình năng lực giải mã lịch sử cổ đại. Từ đó cô không chỉ mất quê hương, mất mẹ, mà còn mất luôn cả khái niệm về niềm tin và tinh thần. Bao nhiêu năm qua, Robin chỉ học được một điều duy nhất để sống sót: đừng bao giờ dựa dẫm vào ai, bởi bất cứ ai ở gần cô đều sẽ gặp nguy hiểm. Vậy nên, khi bị bắt bởi chính phủ thế giới, Robin lựa chọn im lặng và chấp nhận bị xử tử, vì trong thâm tâm, cô tin rằng mình không xứng đáng để được cứu. Thế nhưng, Luffy và băng mũ rơm đã không chấp nhận điều đó. Họ đã phá tan cả Enies Lobby, một biểu tượng của quyền lực và luật pháp, đốt cháy cả cờ của chính phủ thế giới, chỉ để hét lên một điều: Robin, hãy nói điều cậu thực sự muốn. Và giữa cây cầu của sự phán xét, hàng ngàn ánh mắt, vũ lực và hận thù, Robin bật khóc. Lần đầu tiên trong đời, cô gào lên trong nước mắt: tôi muốn sống. Đó là lời thú nhận của một người cô đơn, giờ đây chỉ muốn là một phần của gia đình, một nơi có thể gọi là nhà. Khi trái tim người xem tưởng như đã quá mệt mỏi với những lần chia ly, thì One Piece lại mang đến một cú chạm khác. Cảnh băng mũ rơm phải chia tay Going Merry. Going Merry là con tàu đầu tiên, không mạnh, không nhanh, không hào nhoáng, chỉ là món quà nhỏ từ Kaya, người bạn đầu tiên của Usopp. Nhưng với băng mũ rơm, Merry không phải là phương tiện, mà là một thành viên, cùng họ vượt qua bão tố, cùng nghe những giấc mơ, cùng trải qua nỗi sợ, và nhiều lần còn cố gắng vượt giới hạn của bản thân chỉ để đưa họ đến nơi an toàn. Cho đến một ngày, Merry đã bị thương nặng nề, không thể đi xa hơn được nữa. Thân tàu nứt vỡ, bánh lái gãy nát, sống lưng cong xuống vì gió bão và chiến trận. Dẫu cho vậy, Merry vẫn không bao giờ bỏ rơi đồng đội. Cậu quyết tâm đến cứu họ từ Enies Lobby. Chứng kiến tất cả điều đó khiến băng mũ rơm nghẹn ngào, nhưng ai cũng biết rõ đây là lần cuối cùng được đồng hành cùng Going Merry. Và Luffy trong nỗi đau nghẹn ngào phải ra quyết định mà một thuyền trưởng không bao giờ muốn: thiêu hủy chính con tàu của mình. Lửa bốc lên và trong làn khói mờ nhòe, Merry với giọng nói run rẩy nói lời xin lỗi: tôi xin lỗi vì đã không thể đưa mọi người đi xa hơn. Và Luffy bật khóc như một đứa trẻ. Không ai trong băng mũ rơm kìm được nước mắt. Có lẽ bản thân người xem cũng rưng rưng nước mắt lúc nào không hay. One Piece khiến ta hiểu gia đình không chỉ là máu mủ, mà là những người ta dám hy sinh vì nhau. Và Ace chính là hiện thân cho điều đó. Trận chiến tại Marineford là cuộc chiến tranh giành giật giữa sự sống và cái chết. Toàn bộ liên minh hải tặc đứng lên để giải cứu Ace, người anh trai mà Luffy luôn ngưỡng mộ. Sau bao nhiêu gian khổ, bao nhiêu máu đã đổ, Luffy cuối cùng cũng mở được chiếc còng đá biển. Và Ace tưởng chừng đã được cứu. Nhưng rồi, trong khoảnh khắc họ cùng nhau bỏ chạy khỏi pháp trường, Akainu, đại diện cho công lý tàn nhẫn của hải quân, buông lời sỉ nhục dâu trắng. Ace không chịu được, anh quay lại đối đầu và nhận lấy một đòn chí mạng xuyên thẳng ngực để che chắn cho Luffy. Trong khoảnh khắc đó, thời gian như ngừng lại. Luffy gào thét, mọi người hoảng loạn.
máu tuôn xối xả từ cơ thể Ace. Cậu trai mạnh mẽ từng tuyên bố không hối tiếc về cuộc đời mình, giờ đây quỳ gối trên tay em trai và mỉm cười. Cái chết của Ace là lần đầu tiên Luffy nhận ra mình không đủ mạnh để bảo vệ tất cả, và cũng là lần đầu tiên trong One Piece khán giả được chứng kiến một cú sốc lớn đến như vậy. Cũng như lúc Bách, Your Name chắc hẳn đã quá quen thuộc với rất nhiều người yêu anime. Một câu chuyện tình cảm vượt không gian và thời gian ư? Nghe qua đã thấy hấp dẫn, nhưng cũng thật bi ai khi hai người yêu nhau đến thế lại không thể thực sự nắm lấy tay nhau. Và cảm xúc của khán giả được đẩy lên cao trào nhất chính là trong cảnh khi Taki và Mitsuha cuối cùng cũng gặp được nhau trên đỉnh núi, giữa thời khắc chập choạng hoàng hôn. Đó là thời điểm mọi ranh giới mở đi, giữa hiện thực và mờ ảo, giữa sự sống và linh hồn, giữa quá khứ và hiện tại. Taki gọi tên Mitsuha. Mitsuha nhìn thấy Taki. Họ bước đến, run rẩy mà cũng đầy quyết tâm. Và lần đầu tiên đối diện nhau thực sự, không còn là những dòng chữ vội vàng trên tay, không còn là những sự hoán đổi vô hình, là họ bằng xương, bằng thịt, bằng ánh mắt thật. Và rồi câu hỏi xuyên suốt bộ phim vang lên. Cả hai hỏi nhau cái tên của mình. Nhưng trước khi Mitsuha kịp trả lời, ánh hoàng hôn vụt tắt và họ lại biến mất một lần nữa lỡ nhau. Cảnh phim ấy như một cú thở hụt. Hình ảnh của Shinkai Makoto rực rỡ như tranh vẽ. Nhạc nền của Raw Wims thổn thức đúng lúc như lời thì thầm của con tim. Không ai muốn khóc trong rạp phim, nhưng nước mắt họ vẫn cứ lặng lẽ rơi, vì tình yêu không thể với tới bởi số phận ngăn cách thật đau đớn vô cùng. Your Name là một bản tình ca rực rỡ không chỉ bởi vẻ đẹp thị giác, mà bởi niềm tin mãnh liệt vào tình yêu có thể vượt qua cả không gian và thời gian. Nó len lỏi qua từng giấc mơ, từng nét bút, từng hồi ức lờ mờ, để rồi hai trái tim như đã đánh mất nhau lại một lần nữa tìm về. Cái chết của viêm chủ Rengoku Kyojuro chính là một khoảnh khắc đầy tiếc nuối khi cuộc đời của một con người tràn đầy nhiệt huyết lại ra đi đau đớn như vậy. Sau trận chiến khốc liệt trên chuyến tàu vô tận, khi mọi người tưởng chừng đã sống sót, thì Akaza, Thượng Huyền Tam xuất hiện và đảo ngược tất cả. Rengoku đối đầu với hắn một mình, thân thể anh dần dập nát, máu đổ không ngừng, nhưng không một lần nào anh lùi bước. Đôi mắt vẫn luôn rực lửa như chính trái tim không bao giờ bị dập tắt của anh. Ngay cả khi tay đã gãy, nội tạng tổn thương nặng, Rengoku vẫn cố giữ chặt Akaza. Anh ngăn hắn trốn thoát chỉ để câu thêm vài giây thôi, cho tới lúc mặt trời kịp mọc lên để bảo vệ những người phía sau anh. Trong tiếng gào thét của Tanjiro, trong sự hèn nhát của Akaza, ta càng thấm thía nỗi đau đớn tột cùng đó. Nhưng đau lòng nhất lại là Rengoku vẫn giữ ánh mắt dịu dàng, nhìn về phía mọi người và mỉm cười. Hãy sống hết mình, hãy nâng niu mạng sống của các em và mạnh mẽ lên, bất kể chuyện gì xảy ra. Trong vài giây phút còn lại, anh thấp thoáng bóng dáng mẹ mình. Người phụ nữ ấy chắc hẳn là đã rất tự hào vì anh, bởi ánh sáng trong anh sẽ được người khác tiếp tục thắp lên, bởi anh đã hoàn thành vai trò của người dẫn dắt. Dẫu cho anh phải ra đi quá đỗi bi thương, nhưng những giá trị anh để lại sẽ mãi rực sáng, tựa như ngọn lửa mà anh luôn mang theo. Không có cuộc chia ly nào có thể khó hơn việc người mẹ phải buông tay những đứa con mà mình đã nuôi nấng bằng cả cuộc đời. Wolf Children là một câu chuyện vừa giản dị, vừa phi thường, không đánh vào bi kịch, không ép nước mắt, nhưng từng khung hình đều khiến người xem rơi vào một nỗi buồn đẹp đến rã rời. Và cao trào lặng lẽ nhất của bộ phim chính là khi Hana, người mẹ đơn thân của hai đứa trẻ nửa người nửa sói, lặng lẽ mỉm cười nhìn những đứa con của mình. Cô đã mất đi người chồng yêu thương, đã phải tự mình nuôi dạy hai đứa con với bản chất khác biệt, giữa lằn ranh giữa loài người và loài sói. Cô đã chấp nhận mọi ánh nhìn kỳ thị, mọi khó khăn đến cùng cực chỉ để con được sống là chính mình. Và giờ đây, khi Ame rời bỏ thế giới loài người để sống như một con sói thực sự, Hana cảm thấy có lẽ đây là cuộc chia ly không hẹn ngày gặp lại. Không tiếng gọi mẹ, không tiếng chân chạy nhảy trong nhà, chỉ có tiếng gió rì rào trong khu rừng nơi ba mẹ con từng sống và nở một nụ cười thật nhẹ. Đó không phải là nụ cười của hạnh phúc, cũng không phải của tuyệt vọng, mà là nụ cười của một người mẹ đã hoàn thành chuyến hành trình dài nhất đời mình. Nó khiến người xem không bật khóc dữ dội, mà rưng rưng, nhoi nhói, vì ai rồi cũng sẽ rời khỏi vòng tay mẹ, và ai cũng có một người mẹ đã từng ở lại một mình, mỉm cười chỉ để con mình được tự do. Wolf Children không kể một câu chuyện buồn, nó kể về sự trưởng thành, sự buông tay và sức mạnh thầm lặng của tình yêu không cần báo đáp. Vào khoảnh khắc Hana đứng giữa rừng, một mình vẫn mỉm cười, chính là cách bộ phim thì thầm với người xem rằng yêu thương thực sự là để người mình yêu có thể sống một cuộc đời của riêng họ. Attack on Titan
Một bộ anime đã vượt qua ranh giới của thể loại để trở thành hiện tượng văn hóa toàn cầu. Từ những tập đầu tiên cho đến bản điện ảnh khép lại hành trình đầu năm nay, sức hút của Attack on Titan là không thể chối cãi. Nhưng đằng sau những cảnh hành động hoành tráng và visual choáng ngợp ấy là một câu chuyện đẫm máu và đầy triết lý, nơi con người không chỉ chiến đấu với Titan mà còn phải đối mặt với sự thật, thù hận và cái giá của tự do. Dưới ngòi bút sắc lạnh của Isayama Hajime, Attack on Titan không chỉ là một anime mà là một cuộc phẫu thuật tinh thần, nơi khán giả bị bóc trần từng lớp cảm xúc khi liên tục phải chứng kiến những nhân vật mà mình yêu thương lần lượt ngã xuống. Không phải vô cớ mà Attack on Titan được mệnh danh là mồ chôn nhân vật, vì ở đây ngay cả nhân vật chính cũng không có áo giáp bất tử. Dẫu vậy, không có một cái chết nào là vô nghĩa. Mỗi người ngã xuống đều mang theo một thông điệp, một lý tưởng sâu sắc. Cảnh tượng Hanji hy sinh quả thật khiến tôi đau lòng và tiếc nuối khôn nguôi. Tình huống mà họ đối mặt khi đó là không còn đường lui. Tàu bay chưa sẵn sàng, mọi người có đang nạp nhiên liệu và đoàn Titan đại hình khổng lồ to như núi, nóng như địa ngục đang cuồn cuộn tiến tới, nghiền nát mọi thứ. Việc cản chúng là điều không thể. Nhưng Hanji không bỏ cuộc. Khi cả nhóm đang rơi vào tuyệt vọng trước biển Titan đại hình ngập trời, khi những giây phút còn lại đang bị đếm ngược bằng tiếng tim đập và mồ hôi lạnh, Hanji đã đứng lên nhẹ nhàng nhưng kiên quyết. Cô xung phong lao vào biển Titan để câu thời gian cho mọi người, dù ai cũng biết rằng đó là tấm vé một chiều. Mọi người phản đối, nhưng trong thâm tâm họ đều hiểu, nếu không ai làm gì đó thì tất cả sẽ chết. Levi, người bạn, người đồng đội lâu năm, không can ngăn. Anh chỉ đứng lên, bước về phía cô, ánh mắt không còn sự khuyên ngăn, chỉ còn nỗi đau bị kìm nén đến cùng cực. Không ai hiểu rõ cái giá của sự hy sinh hơn Levi. Không ai muốn chứng kiến thêm một người thân yêu ra đi hơn anh. Nhưng anh hiểu là chỉ huy đôi khi không được quyền yếu đuối, phải là người đầu tiên quyết định và là người cuối cùng chịu đựng. Và chính giây phút ấy, Levi đã nói lời mà cả đời anh gần như không bao giờ thốt ra: dâng hiến trái tim. Câu khẩu hiệu quen thuộc của trinh sát đoàn, như một lời tạm biệt thiêng liêng nhất dành cho người đồng đội mà anh luôn tin tưởng. Hanji sững lại rồi nở nụ cười vừa bất ngờ vừa hạnh phúc. Đây là lần đầu tiên Levi nói câu đó với cô và cũng là lần cuối. Cô khẽ gật đầu và giao lại trách nhiệm chỉ huy cho anh. Và rồi cô mỉm cười, ánh mắt sáng lên một lần cuối, không sợ hãi, không run rẩy mà đầy thỏa mãn, vì trước mắt là thứ mà cô đã dành cả đời nghiên cứu. Một nhà khoa học đích thực được ngắm nhìn Titan lần cuối, không qua sách vở hay thí nghiệm mà trong chính trái tim rực cháy với đôi cánh của tự do. Cô bay lên, lao vào biển Titan đang thiêu đốt tất cả. Cô cố gắng câu thêm thời gian quý giá cho đồng đội, cho nhân loại, cho những người cô yêu thương được sống và đi tiếp. Và rồi thân thể cô bốc cháy dưới nhiệt Titan, trở thành tro tàn giữa màn sương, không còn hình dạng. Chứng kiến sự ra đi chậm rãi ấy khiến ta đau lòng khôn xiết, bởi chỉ thiếu chút nữa thôi, tất cả có lẽ đã sống. Nhưng Attack on Titan chưa bao giờ là câu chuyện của phép màu. Cái chết của Hanji giống như câu trả lời cay đắng cho một bài học cũ. Trong chiến tranh, không có ai là không thể thay thế, nhưng một số người mất đi rồi sẽ để lại khoảng trống vĩnh viễn. Cảnh Mikasa giết Eren chính là cao trào máu lửa nhất của Attack on Titan, với những cảm xúc đỉnh cao nhất. Bởi trận chiến ấy không còn là giữa người và Titan, mà là giữa trái tim và lý trí. Cả thế giới khi đó đã biến thành biển máu dưới gót giày của Dung Trấn. Chỉ còn lại một nhóm người ít ỏi đang liều mạng chống lại chính người bạn từng cùng họ chia sẻ giấc mơ tự do. Giữa hàng triệu Titan đại hình đang tiến bước, Eren giờ không còn là một chàng trai nữa, mà là một sinh vật khổng lồ với một mục tiêu duy nhất: xóa sạch tất cả. Và Mikasa, người luôn đứng sau Eren, người luôn tin tưởng, luôn hy sinh, luôn bảo vệ, được trao trọng trách cuối cùng: kết liễu chính người mà cô yêu hơn bất cứ điều gì trên đời. Cô biết Eren đã chọn con đường đó vì tất cả. Cô cũng biết trong tận cùng của lý trí, Eren vẫn để lại một con đường quay về. Anh không nói ra, nhưng luôn tin rằng chỉ có Mikasa mới hiểu, chỉ có Mikasa mới kết thúc được vòng xoáy này. Và rồi trong cảnh phim căng thẳng đến nghẹt thở, Levi tạo cơ hội cuối cùng. Mikasa phá tan răng của Titan thủy tổ, bay thẳng vào bên trong miệng của con quái vật và đối diện với Eren. Cậu bé năm nào, người đã từng nói sẽ tiêu diệt mọi kẻ thù để bảo vệ bạn bè. Không một lời trách móc hay do dự, chỉ muốn nhát chém dứt khoát, đưa người cô yêu rời khỏi chuỗi đau đớn không hồi kết. Và rồi Mikasa ôm lấy đầu của Eren, như ôm lần cuối những hồi ức tươi đẹp nhất, và nhẹ nhàng trao cho anh một nụ hôn vĩnh biệt. Nụ hôn mà cả hai đã giữ lại cho đến giây phút cuối cùng của thế giới cũ. Ở phía bên kia,
Ymir, thủy tổ của Titan, lặng lẽ chứng kiến thế giới được giải thoát, Titan biến mất, vòng lặp kết thúc. Mikasa, người đã hy sinh tình yêu, người đã lựa chọn nỗi đau để cứu lấy hy vọng, ôm trong vòng tay mình cái đầu của người con trai mà cô yêu đến tận cùng. Giữa những người bạn đang đứng chờ, giữa khói bụi chiến tranh, cô tiến về phía họ với một trái tim đã trở thành nghìn mảnh. Chúng ta không khóc chỉ vì Eren chết, mà vì Eren đã sống, đã yêu, đã chọn cô đơn để bảo vệ những người mình yêu, và cả chuyện tình không trọn vẹn của hai người. Có những lời chia tay không diễn ra trước mặt, không ai kịp nói lời cuối, không có nước mắt tiễn đưa. Chỉ là một ngày như bao ngày khác, bạn đến và người ấy đã biến mất khỏi thế giới này. Tôi muốn ăn tụy của cậu, chọn cách chia tay như vậy. Âm thầm, bất ngờ, không báo trước, và cảnh khiến trái tim người xem tan chậm từng mảnh lại không phải lúc Sakura ra đi, mà là khi Haruki mở cuốn nhật ký của cô sau đó và đọc những điều chưa từng được nói. Không còn Sakura tươi cười rủ rê, đi chơi đi bạn thân ơi. Không còn những lần cô chọc cậu đỏ mặt, những chuyến rong chơi đầy nắng và tiếng cười. Chỉ còn một căn phòng trống, một cuốn nhật ký mỏng và Haruki ngồi đọc trong lặng thinh. Từng dòng chữ viết tay hiện lên, giọng Sakura vang lên trong đầu cậu, dịu dàng, hồn nhiên, và càng đọc, người xem càng nhận ra đằng sau nụ cười tươi tắn ấy là một cô gái đang đếm ngược từng khoảnh khắc còn lại của đời mình. Không ai nhìn thấy khoảnh khắc Sakura lìa đời, nhưng khi Haruki bật khóc, ôm cuốn nhật ký ấy vào lòng, người xem đã cảm nhận được tất cả. Cảnh phim không có cao trào, không nhạc dồn dập, chỉ có một nỗi trống rỗng đang lớn dần trong tim. Một tình yêu vừa kịp nảy nở, nay đã lụi tàn. Cái đau của cảnh này không nằm ở cái chết, mà nằm ở những lời yêu chưa từng được nghe bằng tai, những rung động chưa kịp nói thành tiếng, và sự lỡ dở của một điều đẹp đẽ đã không còn cơ hội kết thúc trọn vẹn. Tôi muốn ăn tụy của cậu. Nghe thì kỳ lạ, nhưng giờ ta mới hiểu, đó là cách Sakura nói rằng tớ muốn được sống trong cậu, dù thân xác có tan đi, nhưng ký ức, tình cảm, xin hãy mang theo. Và cậu đã mang theo thật. Kể từ ngày đó, Haruki không còn là cậu trai lặng lẽ, nép mình trong thế giới riêng nữa. Cậu đã bước ra ánh sáng, sống tiếp cho cả phần của Sakura. Cowboy Bebop không ồn ào, không cần plot twist chấn động hay cú lật bất ngờ nghẹt thở, nhưng lại là một trong những bộ anime để lại dư âm khó tả. Một series pha trộn giữa sci-fi, jazz và triết học diễn sinh, theo chân nhóm thợ săn tiền thưởng bất đắc dĩ trên con tàu Bebop, những kẻ sống lang thang giữa vũ trụ, nhưng mỗi người đều mang trong mình một quá khứ nặng nề và không thể buông. Trong thế giới đó, Spike Spiegel, gã cao kèo mắt lười, nụ cười nhếch mép và câu cửa miệng "Whatever happens, happens" là nhân vật trung tâm. Và thật kỳ lạ, khi người ta theo dõi Spike qua từng tập phim, từ những pha đấu súng lạnh lùng đến những cuộc cãi vã vù vơ, dần dần người ta hiểu ra Spike không thực sự sống, anh chỉ đang tồn tại. Và rồi tập cuối đến, khi mà tất cả những câu hỏi treo lơ lửng suốt cả hành trình cuối cùng cũng tìm được hồi kết. Khi Spike quyết định quay về đối mặt với quá khứ, với Julia, với Vicious, với tổ chức mà anh từng là một phần. Không một lời chia tay đúng nghĩa, không ôm ấp bịn dịn, chỉ là một cái vẫy tay nhẹ với Faye, một cái nhìn xa xăm rồi quay đi. Có lẽ ngay từ khoảnh khắc đó, cả Faye và người xem đều hiểu anh sẽ không quay lại. Trận đấu cuối cùng khốc liệt, đẹp, tàn bạo như một bản jazz đứt đoạn. Spike thắng nhưng anh cũng không sống sót. Trong khung hình cuối, Spike bước xuống bậc thang, thân thể bê bết máu, ánh mắt mờ đục dần. Anh giơ ngón tay hình khẩu súng, bang, rồi ngã xuống khi giai điệu blue vang lên trong nền Never Seen a Blue Sky. Yeah, I can feel it reaching out and moving closer. Đó không phải là một cái chết để giải cứu thế giới, cũng không phải là một sự hy sinh cao cả, mà đơn giản chỉ là một con người chấp nhận khép lại một bản nhạc mà lẽ ra đáng lẽ nên kết thúc từ lâu. Khán giả bật khóc, không phải vì Spike chết, mà vì anh chọn chết sau khi lần đầu tiên thực sự sống, dù chỉ là trong vài phút ngắn ngủi của cuộc đời, khi anh đối diện được với chính mình. Nghe thấy cái tên Pokemon, chắc hẳn nhiều bạn sẽ thấy bật cười mà nói: "Ủa, bộ anime cute phô mai que có Pikachu vàng tươi chạy lon ton suốt ngày, thì sao lại lọt vào danh sách những cảnh buồn đến phát khóc?" Nhưng rõ ràng ta không nên đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài, vì Pokemon The First Movie chính là cú tát cảm xúc đầu tiên trong tuổi thơ của nhiều người. Một cảnh phim khiến bao khán giả lặng người. Đó là khi Ash, nhân vật chính mà ta theo dõi suốt hành trình, lao ra giữa đòn đánh cực mạnh của Mew và Mewtwo để ngăn chặn cuộc chiến vô nghĩa. Không có một lời chăn chối,
Không kịp dặn dò, không tiếng nhạc cao trào, chỉ là Ash ngã xuống và hóa đá. Mọi thứ dừng lại, chiến trường đông đúc phút trước trở nên im lặng đến đáng sợ. Tất cả Pokémon ngừng chiến đấu, và rồi chỉ còn lại Pikachu đang run rẩy tiến đến bên người bạn của mình. Pikachu dùng điện đánh thức Ash, một lần không được, lần nữa vẫn không có gì thay đổi. Không ai hiểu tiếng kêu Pika thổn thức mà nó gọi, nhưng chẳng cần dịch, trái tim bất kỳ ai cũng cảm nhận được tiếng nấc nghẹn ấy vang vọng điều gì. Đó không chỉ là tiếng gọi bạn đồng hành, mà là tiếng kêu của một trái tim non nớt không thể chấp nhận sự mất mát. Một sự thật tàn nhẫn đang đè nặng lên vai nhỏ bé ấy. Người mình luôn kể vai sát cánh, chiến đấu cùng chia sẻ bữa cơm, chiến thắng và cả nước mắt, giờ đây chỉ còn là một khối đá lặng im. Và rồi khi những giọt nước mắt ấy chạm xuống bề mặt lạnh ngắt của Ash, điều kỳ diệu xảy ra. Ash tỉnh dậy, Pikachu nín lặng vài giây rồi vỡ òa trong vui mừng. Khán giả cũng bật khóc lần nữa, nhưng lần này là vì nhẹ nhõm, vì tình bạn một lần nữa đã chiến thắng. Có lẽ một phần khiến cảnh tượng này đau lòng hơn cả là vì không ai ngờ đến nó sẽ xảy ra trong một bộ phim của tuổi thơ trong sáng. Violet Evergarden là một bộ anime đẹp đến nghẹt thở, không chỉ bởi hình ảnh được trau chuốt tỉ mỉ từng khung hình, mà còn bởi cách nó lặng lẽ kể những câu chuyện về nỗi đau, sự mất mát và điều kỳ diệu của những lá thư, những dòng thư tưởng chừng như nhỏ bé nhưng lại mang cả tấm lòng. Mỗi tập là một lát cắt của cuộc sống, và trong đó tập 10 là một trong những lát cắt khiến khán giả rơi nước mắt nhiều nhất. Câu chuyện về người mẹ sắp chết và những lá thư gửi tới con gái mình trong tương lai. Không có chiến tranh, không có chia ly đẫm máu, không có mất mát ồn ào. Chỉ là một người mẹ biết mình không còn sống được bao lâu nữa, đã nhờ Violet viết giúp 50 lá thư, mỗi năm một bức, để gửi cho cô con gái bé nhỏ vào mỗi sinh nhật. Khi Violet đến, cô bé Anne chỉ cảm thấy mẹ mình bỗng trở nên xa cách, dành ít thời gian cho mình hơn, suốt ngày bận rộn với công việc viết thư, một điều mà một đứa trẻ 6 tuổi không thể hiểu nổi. Và rồi mẹ cô qua đời, một khoảng trống lạnh buốt kéo đến, như thể ngôi nhà cũng ngừng thở. Nhưng sau một năm, vào đúng sinh nhật, một lá thư được gửi đến, và rồi năm sau nữa, và năm sau nữa. Mỗi lá thư là một mảnh yêu thương mà người mẹ để lại, như những cái ôm nối dài qua thời gian, để rồi người xem và chính Anne nhận ra mẹ không hề rời đi. Bà chỉ gửi tình yêu của mình về tương lai qua từng dòng chữ, để con gái không bao giờ cảm thấy cô đơn. Không có cảnh nào quá bi thương, nhưng sự lặng lẽ ấy mới chính là thứ khiến khán giả đau đến nghẹt thở. Vì đôi khi, sự yêu thương lớn nhất là khi ta chọn cách rút lui thật khẽ, để người ở lại học cách trưởng thành mà vẫn luôn cảm thấy mình được ôm trong một vòng tay vô hình. Sau khi tập 10 khép lại với tiếng nấc nghẹn của Anne và những lá thư đẫm nước mắt, Violet Evergarden lại một lần nữa lấy đi nước mắt của người xem khi nhìn sâu hơn vào trái tim của chính Violet, một cô gái được nuôi dạy như cỗ máy chiến tranh, giờ đây đang học cách làm người bằng từng câu chữ nhỏ bé. Cô bắt đầu hiểu nỗi đau, nỗi nhớ và đặc biệt là tình yêu. Và rồi cuối cùng, Violet cũng phải đối mặt với câu hỏi lớn nhất đời mình: tôi yêu em. Đó là lời mà thiếu tá Gilbert đã nói với cô trong quá khứ, và thời khắc cận kề giữa sống và chết. Nhưng với Violet khi ấy, yêu chỉ là một từ, không định nghĩa, không cảm xúc, không gì hơn một mệnh lệnh cần thực hiện. Chính vì vậy, sau chiến tranh, Violet mới bắt đầu hành trình tìm hiểu tình yêu là gì, chỉ để hiểu ra rằng mình đã yêu người đó từ rất lâu rồi. Khi sự thật về Gilbert được hé mở, rằng anh vẫn còn sống, nhưng chọn cách rút lui để Violet được sống một cuộc đời tự do hơn, mọi cảm xúc trong cô vỡ òa. Tình yêu không còn là khái niệm, nó là những ký ức về người đã ôm cô ra khỏi lửa đạn, là ánh mắt dịu dàng giữa chiến trường, là cánh tay dang rộng dù chính mình đang rỉ máu. Tình yêu chính là thiếu tá Gilbert, và khi cô gặp lại anh, vẫn sống nhưng mang vết thương cả trong tim lẫn thể xác, Violet đã không còn là cô bé chỉ biết nhận lệnh và giết chóc. Cô là người đã biết đau, biết yêu, biết xin lỗi, biết khóc nức nở để bày tỏ nỗi lòng không thể nói ra bằng lời. Khoảnh khắc khi cả hai chạy đến bên nhau thật hạnh phúc, nước mắt họ rơi trên những ngón tay từng cầm súng, giờ chỉ muốn nắm lấy một bàn tay khác, giữ chặt nhau mãi không buông. Chỉ có hai con người, từng là binh lính, từng là nạn nhân, cuối cùng cũng học được cách tha thứ cho quá khứ và cho phép bản thân được hạnh phúc. Đó là lý do vì sao Violet Evergarden không chỉ khiến khán giả khóc vì sự mất mát, mà còn khóc vì niềm hy vọng mong manh được yêu và được hiểu. Free Eren
Pháp Sư Tiễn Táng là một bộ anime nhẹ nhàng, nhưng mỗi tập phim trôi qua lại khiến người xem thấy lòng mình gợn sóng. Không cần trận chiến hoành tráng, không cần bi kịch thê lương, chỉ có một hành trình rất dài, rất chậm, rất cô đơn của một pháp sư sống lâu hơn tất cả những người cô từng yêu thương. Và trong vô vàn khoảnh khắc tĩnh lặng đó, cảnh mưa sao băng chính là một vệt sáng đầy rực rỡ. Lần hiếm hoi Frieren để cho quá khứ xâm lấn vào hiện tại, để cô không thể trốn tránh nỗi nhớ của chính mình. Lần đầu tiên, 10 năm hành trình kết thúc, khi Frieren, Himmel, Heiter và Aizen trở về kinh thành sau khi đánh bại quỷ vương. Người đời tung hô họ là anh hùng. Đêm ấy, cả nhóm ngồi cùng nhau trò chuyện, tâm sự kỷ niệm đã qua. Những người bạn sát cánh suốt thập kỷ cuối cùng cũng có thể thả lỏng, cười nói như thể là lần đầu họ sống đúng nghĩa. Rồi bầu trời chợt bừng sáng, một cơn mưa sa băng kéo qua bầu trời. Cả nhóm lặng người, không ai nói gì. Frieren, người từng nói rằng 10 năm chỉ là chớp mắt trong đời cô, nhìn lên bầu trời ấy và thấy nó đẹp đến lạ. Cô buột miệng nói, tuy lại ngắn ngủi. Và rồi họ hứa với nhau, 50 năm sau sẽ quay lại đây, cùng ngắm sao băng lần nữa. Khoảng thời gian đó không là gì với Frieren, nhưng với những người có tuổi thọ ngắn ngủi như Himmel hay Heiter, đó là lời hẹn ôm chặt trong lòng. Lần thứ hai, một nửa thế kỷ sau, Frieren quay lại điểm hẹn. Himmel, Aizen, Heiter giờ đã già, gánh nặng năm tháng in hẳn trên lưng, tóc, tay họ. Nhưng ánh mắt vẫn lấp lánh như cái đêm năm xưa. Họ ngồi cùng nhau, cùng ngắm cơn mưa sao băng, cùng giữ lời hứa như thể 50 năm chỉ là ngày hôm qua. Và lần này, Frieren không hỏi sao lại ngắn thế nhỉ? Vì cô biết, mọi khoảnh khắc bên những người mình yêu quý đều ngắn, dù có sống ngàn năm cũng chẳng đủ. Ngay sau đêm ấy, Himmel qua đời, người anh hùng với nụ cười ấm áp, với bàn tay luôn đưa ra mỗi khi cô cần, đã mãi mãi rời xa cô. Và lần đầu tiên, Frieren, người từng nghĩ ai cũng sẽ chỉ là ký ức thoáng qua trong cuộc đời dài vô tận của mình, đã bật khóc. Frieren từ một pháp sư vô cảm, bước qua nghìn năm không để lại vết xước nào, đã học được cách để đau, để tiếc, để yêu và để trân trọng từng ánh sao băng, dù nó chỉ kéo dài một thoáng. Code Geass không chỉ là một bộ anime hành động chiến lược, mà là một bi kịch được dàn dựng như một vở kịch cổ điển, nơi người anh hùng không giành chiến thắng bằng thanh gươm mà bằng chính sự hủy hoại bản thân. Và cảnh buồn nhất của bi kịch ấy chính là lúc Lelouch vì Britannia chết dưới lưỡi kiếm của Suzaku trong hình hài của một bạo chúa để trao lại sự hòa bình cho thế giới. Khi Lelouch lên kế hoạch Zero Requiem, anh đã biết rất rõ mình sẽ là kẻ ác cuối cùng, là mục tiêu của cả thế giới, là cái tên bị nguyền rủa qua nhiều thế hệ. Và rồi khi tất cả ánh mắt căm hận đó dồn vào anh, Lelouch lại mỉm cười, bởi vì đó là kế hoạch, đó là mục tiêu cuối cùng. Anh chết để cả thế giới được sống. Trong giây phút đoàn xe hoàng gia diễu hành giữa quảng trường, khi Suzaku trong vỏ bọc của Zero lao lên và đâm thẳng thanh kiếm vào Lelouch, một khoảnh khắc lặng như tờ trôi qua. Lelouch ngã xuống, máu chảy thấm đẫm áo choàng. Cả thế giới gào lên trong vui sướng, trong hả hê, vì bạo chúa đã bị tiêu diệt. Nhưng chỉ có một người không hề mừng rỡ, Nannali, em gái của Lelouch. Cô lao đến ôm lấy anh trai một cách run rẩy. Cô cảm nhận được những ký ức, những nỗi đau, những sự hy sinh thầm lặng mà anh trai cô đã cất giấu suốt bao lâu. Và trong khoảnh khắc ấy, người em gái vốn luôn mong muốn thế giới hòa bình, cuối cùng cũng nhận ra người đã gánh cả sự hận thù của thế giới chính là anh trai mình. Lelouch không khóc, anh mỉm cười, thanh thản, yên bình như một người đã hoàn thành sứ mệnh. Suzaku thì ngập tràn trong bi kịch. Anh là người bạn thân, người đã từng căm hận Lelouch, nhưng cuối cùng lại là người duy nhất hiểu Lelouch đủ sâu để thực hiện lời hứa cuối cùng. Anh phải giết bạn mình để gìn giữ hòa bình mà Lelouch đánh đổi cả linh hồn để có được. Đó không phải là cái chết của một bạo chúa, đó là sự hóa thân cuối cùng của một người anh trai, một người bạn, một người hùng không bao giờ được tôn vinh. Cái chết ấy khiến người xem rơi nước mắt vì sức nặng khủng khiếp của một lựa chọn vĩ đại nhưng cô đơn. Khu rừng đom đóm Hotarubi no Morie là một bộ phim điện ảnh ngắn, chỉ vỏn vẹn hơn 40 phút, nhưng đã khiến không biết bao nhiêu người rơi nước mắt vì một câu chuyện tình yêu quá đỗi mong manh. Một cô bé, con người, Hotaru và một linh hồn rừng, Gin, gặp nhau mỗi mùa hè. Và cứ như vậy, từng mùa trôi qua, từng lần chạm mặt, từng cái vẫy tay chào, dần dần giữa họ không còn là trẻ con và người lớn, không còn là người và linh, mà là hai trái tim dần chạm nhau, dù bàn tay thì không thể. Vì chỉ cần một cái chạm nhẹ của con người, Gin sẽ biến mất mãi mãi.
Và rồi một đêm mùa hè, lễ hội của các linh hồn, Hotaru và Gin cuối cùng cũng có dịp đi chơi lễ như những cặp đôi bình thường. Họ không nói lời yêu thương ồn ào, chỉ là đi bên nhau, cười với nhau, nhìn đèn lồng và đom đóm bay qua. Mọi thứ yên bình đến lạ. Cho đến khi một cậu bé con người vô tình lạc vào lễ hội. Cậu ngã và Gin không kịp nghĩ gì, đưa tay ra đỡ. Một cái chạm, một khoảnh khắc và tất cả sụp đổ. Gin nhìn bàn tay mình mờ dần đi, rồi quay về phía Hotaru, mỉm cười thật dịu. Lại đây nào, Hotaru. Cuối cùng anh cũng có thể chạm vào em rồi. Cô gái ấy không do dự. Cô chạy đến, ôm chầm lấy anh. Cái ôm đầu tiên và cũng là cuối cùng. Gin không trách ai, cũng không sợ hãi, bởi vì chỉ khi ở bên Hotaru, anh mới cảm thấy mình thực sự là con người. Còn Hotaru, dù tan nát cõi lòng, cũng hiểu rằng yêu một người không phải để giữ, mà là để ghi nhớ. Ánh đèn đom đóm lập lòe trên nền trời tối. Gin mờ dần đi như một giấc mơ không bao giờ gặp lại. Nhưng giữa khu rừng ấy, giữa ngàn mùa hè sau này, Hotaru vẫn sẽ đến, vẫn nhớ, vẫn sống tiếp. Vì có những tình yêu dù mong manh như cánh ve mùa hạ, vẫn đủ để thắp sáng cả một cuộc đời. Made in Abyss có bề ngoài như một bộ phiêu lưu kỳ ảo dễ thương, nhưng ẩn sau lớp vỏ đó là một thế giới tàn nhẫn đến tận cùng, nơi những đứa trẻ nhỏ bé dấn thân vào vực sâu thẳm hun hút, nơi ánh sáng càng ít, bóng tối càng dày. Và trong hành trình ấy, có một nhân vật mà bất cứ ai từng xem cũng không thể quên. Mitty, nhân vật dị dạng với đôi mắt lệch, lớp da sưng phồng và một tiếng rên yếu ớt như than thở mỗi lần bị đau. Nhưng đằng sau hình hài quái vật đó là một cô bé. Mitty từng là một con người đáng yêu, hồn nhiên, yêu cuộc sống. Nhưng cô đã bị đem đi làm thí nghiệm nhân đạo cấp thấp, bị ném vào đáy vực và chịu lời nguyền khủng khiếp của Abyss, khiến cơ thể biến dạng vĩnh viễn, không thể chết, không thể đau đến tột cùng, nhưng vẫn đủ tỉnh táo để cảm nhận tất cả. Một sinh vật sống mà không được sống. Cảnh đau lòng nhất là khi Nanachi, người bạn thân thiết nhất của Mitty, cuối cùng cũng tìm được cách chấm dứt sự tồn tại khốn khổ của cô. Mitty không nói được rõ ràng, nhưng đôi mắt to tròn kia ánh lên sự tha thiết. Cô không muốn tiếp tục sống như vậy. Không muốn là thứ đau đớn mỗi ngày, mỗi giờ. Cô muốn được chết như một con người. Và Nanachi, người đã đồng hành, chăm sóc, ôm ấp Mitty suốt thời gian dài, giờ lại chính là người phải đưa ra lựa chọn cuối cùng. Cô run rẩy, cô chần chừ, cô khóc đến nấc nghẹn. Bởi làm sao một người có thể ra tay giết bạn mình? Nhưng cũng chính vì yêu thương mà Nanachi hiểu đó là cách duy nhất để giải thoát cô ấy. Cảnh Mitty tan biến thật thanh thản. Ánh sáng dịu nhẹ tỏa ra từ thiết bị kích hoạt. Mitty dường như mỉm cười, rồi lặng lẽ tan vào hư không. Nanachi ôm gối, gục xuống, bật khóc. Và khán giả cũng bật khóc cùng cô. Cyberpunk Edge Runners là một bản giao hưởng rực cháy của đạn lửa, máu và ánh neon và giấc mơ thành phố. Trong thế giới đó, nơi con người có thể bán linh hồn của mình cho những con chip và các bản nâng cấp, David Martinez là một kẻ mơ mộng hiếm hoi, người mang trong mình giấc mơ thực sự, được sống, được yêu và được bay lên mặt trăng cùng người con gái mà anh yêu. Và rồi như mọi giấc mơ trong thế giới cyberpunk, nó không bao giờ trọn vẹn. Trong trận chiến cuối cùng, David với cơ thể đã bị ép đến giới hạn thần kinh, gần như hóa điên, bị cyber psychosis nuốt chửng. Nhưng trong những giây cuối cùng của lý trí, anh vẫn cười, vẫn tiến về phía trước, vẫn chọn chết đứng giữa trận chiến để giữ cho Lucy có cơ hội sống sót, để giữ lấy chút tự do ít ỏi mà cả hai từng mơ ước. Cảnh kết đẩy người xem vào khoảng trống nghẹt thở. Lucy giờ đây đứng một mình trên mặt trăng. Giấc mơ mà David hứa với cô cuối cùng cũng thành hiện thực, nhưng người đi cùng cô trong giấc mơ ấy không còn nữa. Với tiếng nhạc nền Let You Down vang lên và khung hình cuối cùng, Lucy đứng trong bộ đồ phi hành gia, nhìn vào khoảng không vô tận, nơi ánh sáng của thành phố Night City giờ chỉ còn là một chấm nhỏ phía dưới. Cô nhắm mắt, đôi môi khẽ mím lại. Cô không hề gào khóc, nhưng trái tim người xem đều nhận ra cô đã mất tất cả. Cyberpunk Edge Runners không lãng mạn hóa tình yêu. Nó chỉ kể một câu chuyện đơn giản. Một chàng trai muốn cứu cô gái mà anh yêu bằng chính mạng sống của mình. Makia là một bộ phim nói về thời gian, về sự cô đơn và về tình mẫu tử, nhưng không theo cách bị lụy hay ép nước mắt, mà là một câu chuyện đẹp đến nao lòng về một người mẹ bất tử và đứa con phàm trần. Hai đường thẳng không bao giờ giao nhau trọn vẹn, nhưng vẫn đi song song suốt một đoạn đường dài. Makia thuộc tộc Eof, một giống loài có tuổi thọ kéo dài hàng trăm năm và gần như không thay đổi theo năm tháng. Còn đứa trẻ mà cô tình cờ nhặt được và nuôi dưỡng, Ariel,
lại chỉ là một con người bình thường, lớn lên từng ngày, từng giờ cho đến khi Makia không còn kịp nắm tay cậu nữa. Trong cảnh cuối phim, sau bao năm tháng, khi Ariel đã trở thành một ông cụ tóc bạc, còn Makia vẫn giữ nguyên khuôn mặt non trẻ, cô xuất hiện trong căn phòng nơi Ariel đang nằm trên giường bệnh, gần kề hơi thở cuối cùng. Khung cảnh ấy chỉ tồn tại một người mẹ nhẹ nhàng ngồi xuống bên con trai. Cô vuốt mái tóc bạc của cậu, khẽ gọi tên cậu và cố kìm nước mắt để con mình ra đi thanh thản. Khi cô rời đi, trong cánh đồng mênh mông, cô đã không nén cảm xúc nữa mà để nó vỡ òa ra, bật khóc nức nở như một đứa trẻ. Những ký ức hạnh phúc cùng con hiện về từng giây, nhưng cuộn phim tua ngược khiến nước mắt cô lã chã rơi. Nhưng đằng sau đó, cô vẫn thầm hạnh phúc vì cô đã yêu Ariel. Người xem lúc ấy hiểu rất rõ một điều: Makia khóc vì Ariel đã ra đi, vì hành trình làm mẹ của cô cuối cùng cũng đã kết thúc. Khung hình cuối là lúc Makia quay lưng rời đi, bước vào dáng chiều đỏ ối. Hình bóng cô nhỏ bé nhưng lại vững vàng hơn bao giờ hết. Dororo là một bộ anime lấy bối cảnh thời loạn lạc, nơi con người bị xé toạc bởi chiến tranh, bệnh tật và cái đói. Trong thế giới ấy, tình người vốn đã là thứ xa xỉ, nhưng giữa ranh giới của đói khát và cái chết, vẫn có những khoảnh khắc nhân văn rực lên như đốm lửa nhỏ giữa đêm đen. Một trong những khoảnh khắc ấy chính là cảnh người mẹ bưng bát cháo nóng bằng tay không để cho con mình Dororo được ăn. Gia đình Dororo khi ấy đã rơi vào cảnh tận cùng của nghèo đói. Không nhà cửa, không thức ăn, cha đã mất, chỉ còn hai mẹ con sống vạ vật trong rừng. Khi một đoàn người hảo tâm phát cháo từ thiện, bà mẹ vốn đã tiểu tụy, kiệt sức, không có chén, không có tô, chỉ có hai bàn tay trần trụi. Bà không do dự một giây, cúi xuống, dùng hai bàn tay đang run rẩy để hứng lấy bát cháo nóng bỏng ấy trước sự bàng hoàng của mọi người. Bàn tay bà đỏ ửng vì bị bỏng, nhưng vẫn nắm chặt để không đánh rơi từng giọt thức ăn quý giá. Bởi vì bà biết, nếu đánh rơi thì con bà sẽ đói. Đứa trẻ ngây thơ ấy không thể hiểu được sự hy sinh đó. Nó chỉ biết là mình hạnh phúc khi được ăn ngon. Khi xem cảnh phim đó, lòng ta phải lặng đi vì sự khắc nghiệt của cuộc sống. Ta cảm nhận được sự vị tha bao la của tình mẫu tử. Và cũng từ khoảnh khắc ấy ta hiểu rằng Dororo không chỉ là câu chuyện về chiến đấu, quỷ dữ hay những bộ phận bị đánh cắp, mà là câu chuyện về con người, về sự sống sót nhờ tình yêu thương. Sau khi người mẹ Dororo hy sinh để con mình được sống, ta tưởng chẳng còn có gì có thể khiến người xem đau lòng hơn. Nhưng Dororo vẫn tiếp tục nhấn vào những nỗi đau vô hình, khiến trái tim khán giả như bị cào xước lần nữa. Cảnh thứ hai, cái chết của Mio và những đứa trẻ mồ côi là minh chứng rõ nhất cho điều đó. Mio, một cô gái cầm điếc, yếu đuối nhưng lại là chốn bình yên đầu tiên trong đời của Hyakkimaru. Cậu bé sinh ra không có tay chân, da thịt hay giọng nói vì bị cha ruột dâng hiến thân thể cho quỷ. Cô dùng sự dịu dàng và trái tim ấm áp của mình để chăm sóc cho Hyakkimaru, Dororo và một nhóm trẻ mồ côi đang lẩn trốn giữa thời chiến. Để có thức ăn, để bảo vệ lũ trẻ, Mio đã phải làm cái nghề thấp hèn nhất, bán thân cho cả hai bên chiến tuyến, chấp nhận dơ bẩn để giữ lấy một góc nhỏ bình yên. Nhưng chiến tranh không có chỗ cho lòng tốt. Một ngày nọ, binh lính phát hiện ra Mio qua lại ở cả hai bên. Chúng quyết định giết nhầm còn hơn bỏ sót. Chúng xông vào thảm sát không một chút nhân nhượng. Mio và những đứa trẻ không kịp kêu cứu, chết không toàn thây. Chỉ còn Dororo từ xa gào lên trong kinh hoàng. Hyakkimaru, người chưa từng biết đến cảm xúc đủ đầy, chỉ biết chiến đấu vì bản năng sinh tồn, lúc này đã hoàn toàn mất kiểm soát. Cậu điên dại, vung những thanh kiếm dứt khoát vào lũ xấu xa vô nhân tính. Cậu giết sạch toàn bộ không chừa một ai, máu bắn tung tóe, đất cháy khét lẹt. Nhưng tất cả chỉ là cách cậu gào lên trước nỗi mất mát bằng lưỡi kiếm, vì cậu không có giọng nói. Sau cơn bão, Hyakkimaru ngồi lặng, ôm xác Mio đã lạnh ngắt. Không nói được, nhưng ánh mắt ấy ai cũng hiểu. Cảnh phim ấy không chỉ là điểm bước ngoặt trong hành trình của Hyakkimaru, mà còn là lời tố cáo tàn nhẫn nhất với chiến tranh. Kẻ ác sống, người hiền chết. Những giấc mơ nhỏ bé như ruộng lúa Mio luôn nhắc đến, vĩnh viễn không mọc được trên đất nhuộm máu. Lớp học ám sát bắt đầu với premise kỳ quặc. Một sinh vật hình dạng như bạch tuộc màu vàng tuyên bố sẽ hủy diệt trái đất nếu không ai có thể giết được hắn trong vòng thời gian 1 năm. Và để tạo điều kiện, hắn tự nguyện trở thành thầy giáo cho lớp học bị ruồng bỏ 3E. Nghe như một trò đùa, nhưng càng xem, càng nhận ra đây không phải là câu chuyện về ám sát, mà là một câu chuyện về giáo dục, về trưởng thành với những đứa trẻ tưởng như vô dụng, tìm thấy niềm tin vào bản thân nhờ một người thầy không giống ai. Cảnh cảm động nhất có lẽ chính là phân đoạn Koro Sensei sau khi đã dành trọn trái tim, thời gian và tâm huyết cho lớp 3E.
hy sinh dưới chính bàn tay của học trò mình. Ông không chống cự, không trốn chạy. Ông nằm xuống, mỉm cười để Nagisa, cậu học trò yếu đuối ngày nào, là người kết thúc sinh mạng mình. Khung cảnh ấy tĩnh lặng đến đau lòng. Cả lớp đứng quanh Koro Sensei, không ai cầm nổi nước mắt. Không khí căng như dây đàn, nhưng tất cả đều hiểu đây là điều mà thầy muốn. Đây là giấc mơ cuối cùng của thầy, được chính những đứa học trò mình nuôi dạy kết liễu để chứng minh rằng chúng đã trưởng thành. Cảnh Nagisa đâm con dao vào tim Koro Sensei. Ông nắm lấy tay cậu, nhẹ nhàng như cách một người thầy sửa tay học trò khi cầm bút viết. Và rồi ông mỉm cười, nước mắt lặng lẽ rơi. Chúc mừng các em đã tốt nghiệp. Đó là câu thoại cuối cùng, và cũng là lúc trái tim khán giả vỡ vụn như những cô cậu học sinh lớp 3E. Koro Sensei chết không phải như một quái vật, không phải như mục tiêu của thế giới, mà là một người thầy yêu thương học trò đến phút cuối cùng, sẵn sàng hy sinh để họ có thể bước ra ánh sáng. Tháng 4 là lời nói dối của em là một anime đã khiến không biết bao nhiêu khán giả phải nghẹn ngào vì tình yêu dang dở, những cảm xúc chưa kịp nói ra và cả những thanh âm bị nuốt chìm trong quá khứ. Câu chuyện xoay quanh Arima Kosei, một thiên tài piano từng gục ngã sau nỗi đau mất mẹ, sống như một cái bóng vô cảm giữa cuộc đời. Và rồi Kaori Miyazono xuất hiện, nữ nghệ sĩ violon với nụ cười rực rỡ và tâm hồn đầy tự do, đã kéo cậu ra khỏi tăm tối bằng âm nhạc, bằng sự rực rỡ của chính cô. Nhưng ánh sáng ấy cũng là ngọn nến sắp lụi tàn. Cảnh cảm động nhất chính là khi Kaori sau khi rời khỏi thế giới này, để lại cho Kosei một bức thư. Lá thư được gửi đến sau tang lễ, khi những tiếng đàn đã tắt, khi tất cả trở lại tĩnh lặng. Và rồi Kosei mở ra và cả thế giới trong cậu vỡ òa. Lá thư của Kaori mang đến giọng nói nhẹ nhàng của cô ngày nào. Mỗi dòng tâm thư cất lên đều như cứa vào trái tim người đọc. Cô thú nhận tất cả, rằng Kaori sôi nổi, Kaori nổi loạn chỉ là một lời nói dối, rằng cô đã yêu Kosei từ lần đầu nghe cậu chơi đàn, và rằng cô biết mình không còn nhiều thời gian, đã chọn cách giả vờ thích người khác để không khiến cậu phải gánh nỗi đau. Cảnh Kosei đọc lá thư ấy trong nền nhạc piano u uất, khi cậu ngồi lặng lẽ dưới tán cây rơi đầy hoa anh đào, chính là lời tạm biệt đẹp nhất và đau nhất mà một ai đó có thể để lại. Cô đã ra đi vào tháng 4 và mang theo một lời nói dối rằng cô sẽ mãi ở bên. Ai đã từng xem Mộ Đom Đóm chắc hẳn đều hiểu, đây là một bộ phim hoạt hình âm ỉ, sắc lạnh và đầy đau đớn. Bối cảnh Nhật Bản những ngày cuối Thế chiến II, nơi bom đạn không chỉ tàn phá thành phố mà còn bóc trần sự tàn nhẫn lạnh lùng giữa con người với nhau. Và trong những đống đổ nát ấy là câu chuyện của hai đứa trẻ mồ côi, Seita và cô em gái nhỏ Setsuko. Khi người lớn đã quay lưng, khi chiến tranh khiến mọi thứ trở nên khan hiếm và lòng người trở nên khô cạn, hai đứa trẻ ấy phải tự mình vật lộn để sống. Chúng trú ngụ trong một căn hầm nhỏ, ăn ốc, nhặt rau dại, và khi đêm xuống, chỉ có ánh sáng lập lòe của đom đóm là khiến chúng tạm quên đi cái đói, cái lạnh và nỗi buồn không tên. Nhưng rồi mọi hy vọng tan biến. Khi Seita về đến căn hầm, anh không còn nghe thấy tiếng gọi, không còn thấy nụ cười của Setsuko nữa. Em gái bé nhỏ của anh đã lặng lẽ trút hơi thở cuối cùng, vẫn nằm đó ôm chặt hộp kẹo đã cạn, mắt khép hờ như đang ngủ, và đôi môi vẫn hé mở như còn chờ anh về để ăn cùng một bữa ăn no. Khung cảnh lặng thinh, nhưng ta như nghe rõ tiếng gào thét tuyệt vọng giữa cảnh vật hiu quạnh nơi hầm trú, cùng ánh sáng đom đóm tắt dần. Seita bế em lên, tay run rẩy, và rồi cảnh phim chỉ còn lại ngọn lửa đỏ rực trong đêm. Thi thể bé nhỏ ấy đang hóa tro. Setsuko không kịp lớn, không kịp biết thế giới bên ngoài chiến tranh có hình thù ra sao, không kịp ăn một bữa cơm ấm bụng cuối cùng. Em chết vì đói, vì kiệt sức, vì chiến tranh, nhưng hơn tất cả, em chết trong sự lãng quên của người lớn. Mộ Đom Đóm như một tấm gương phản chiếu hiện thực thời bấy giờ. Cái giá thực sự của chiến tranh không phải đạn pháo, mà là những đứa trẻ chết trong im lặng. Và Setsuko với đôi mắt trong veo và nụ cười nhỏ xíu sẽ mãi mãi nằm trong tim người xem như một biểu tượng của sự mất mát, của tuổi thơ bị đánh cắp bởi sự vô cảm của con người. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi hết chuyến tàu lượn cảm xúc đầy nước mắt này rồi. Mỗi cảnh phim không chỉ khiến ta rơi nước mắt, mà còn để lại trong lòng những bài học sâu sắc về cuộc sống, về sự trưởng thành, và đôi khi là về chính mình. Tôi rất mong được lắng nghe những cảm nghĩ của các bạn, chia sẻ ở dưới phần comment. Và nếu bạn thấy video này chạm đến cảm xúc của mình thì đừng quên like, share và tặng cho kênh Anime Rewind một nút subscribe, vì chính bạn sẽ là động lực lớn nhất để kênh tiếp tục tạo ra những video chất lượng hơn. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. See ya!